Đừng bao giờ để 5 thứ này ở đầu giường ngủ, nếu không bạn sẽ dễ rụng tóc, mất ngủ và mắc đủ thứ bệnh. Trước khi tìm hiểu, chúng ta hãy ấn vào trái tim màu trắng, dấu cộng bên trên hoặc ngón tay và theo dõi đăng ký để biết là gì nhé. Thứ nhất là đồng hồ báo thức. Việc thường xuyên được đánh thức bởi tiếng chuông ở đầu giường một cách đột ngột, nó không chỉ ảnh hưởng đến chất lượng giấc ngủ mà nó có thể làm tăng huyết áp và gây căng thẳng mãn tính. Thứ hai là điện thoại di động. Sóng điện thoại có thể ảnh hưởng trực tiếp đến não bộ. Ngoài ra, sóng điện thoại ấy có thể ảnh hưởng đến chất lượng tinh binh. Ánh sáng xanh từ màn hình điện thoại làm ức chế sản xuất cái melatonin, một hormone điều chỉnh giấc ngủ, gây ra tình trạng khó ngủ, làm gián đoạn chu kỳ ngủ một cách tự nhiên. Các loại cây xanh có khả năng làm đẹp, tạo không gian thư giãn. Tuy nhiên vào ban đêm, cây xanh nó ngừng quang hợp, thực hiện quá trình hô hấp, hấp thụ oxy và thải ra khí carbon dioxide. Môi trường thiếu oxy có thể gây ra tình trạng khó ngủ và mệt mỏi. Khó ngủ và đặc biệt với các loại cây lá to thì sẽ tiêu thụ nhiều oxy. Thứ tư, các loại gối kê. Thói quen ngủ trên gối kê với tư thế không phù hợp có thể gây áp lực lên đốt sống cổ, dẫn đến đau nhức mãn tính, làm gián đoạn giấc ngủ. Hãy giữ cho mình một sức khỏe tốt và giấc ngủ sâu. Anh chị nên bỏ ngay những thói quen trên nhé.